3 năm sau khi tôi qua đời, dường như bạn trai tôi đã phá sản. Vì ở địa phủ, tôi không nhận được áo len xù lông, mà chỉ toàn cơm hộp, nhận đồ ăn ngoài khiến tôi không yên tâm. Tôi định bay lên nhân gian để tìm hiểu rõ ràng, nhưng lại thấy chú chó nhỏ của tôi bị người ta đuổi đánh. Chính con chó này đây, cứ hay lấy trộm đồ ăn ngoài. Xin lỗi. Nhưng mà, chó con muốn mẹ được uống cốc trà sữa đầu tiên của mùa thu. Ôi, Hứa Bội, bạn trai lại gửi đồ cho cô nữa à? Sao có vài ngày anh ta lại gửi mấy thứ cũ kỹ này vậy? Trước đây anh ấy cũng gửi cho tôi nhiều thứ tốt lắm. Chị Lệ, chị nói xem liệu bạn trai tôi có phá sản thật không? Bộ quần áo này rõ ràng là của một cô gái trẻ từng mặc. Bạn trai cô à? Chắc hẳn đã thay lòng đổi dạ. Gửi mấy bộ đồ cũ không cần nữa để chọc tức cô. Cố ý làm cô buồn. Không đâu, anh ấy không phải người như vậy. Tôi và Trình Húc là mối tình đầu của nhau. Yêu nhau 3 năm. Anh ấy luôn đối xử tốt với tôi. Chúng tôi cùng tiết kiệm tiền mua nhà, nuôi chó con. Cho đến khi chụp ảnh cưới thì gặp lở đá. Tôi theo bản năng che chắn cho anh ấy. Anh ấy sống sót. Còn tôi thì đến thẳng chỗ Diêm Vương báo danh. Bạn trai trước đây của tôi, chẳng phải cũng yêu tôi đến sống đi chết lại sao? Vậy mà chỉ đốt giấy cho tôi được 1 năm, rồi chẳng bao giờ quay lại. Dù có phá sản thật, cũng nên giặt sạch quần áo trước khi gửi chứ. Cô xem, trên áo còn lông chó nữa này. Đây là lông của Bảo Bảo nhà tôi. Hai, giờ thì người đàn ông và chú chó của cô đều thuộc về người khác rồi. 3 năm qua, người ta đã quên cô từ lâu. Chỉ có cô vẫn còn vấn vương. Tôi muốn lên nhân gian một chuyến. Lên nhân gian phải tốn 10 tỷ. Cô phải làm bao lâu mới kiếm đủ đây? Tôi chỉ nhìn một chút rồi về. Thế là tôi làm 4 việc một ngày, liên tục trong 1 tháng. Cộng thêm sự góp sức của vài chị em, cuối cùng cũng gom đủ 10 tỷ. Xin được một vé du lịch nhân gian một ngày. Tôi từ trước mộ bay đến căn nhà cưới của chúng tôi. Xuyên qua cửa, bay vào trong. Khi ánh mắt dừng lại ở bức ảnh trên tường phòng khách, tôi bàng hoàng. Đó là ảnh cưới của Trình Húc và một cô gái khác. Thì ra anh ấy thật sự đã kết hôn. Như vậy cũng tốt. Anh ấy sống tốt, tôi cũng yên lòng. Đúng lúc ấy, một cô gái trẻ bước ra từ phòng ngủ. Cô ấy ôm một chú chó Teddy trong tay. Tay kia khoác tay Trình Húc. Anh yêu, chúng ta dắt Mau Mau xuống dưới chơi nhé. Được thôi. Mau Mau nhà mình vẫn đáng yêu nhất. Không như con chó quê kia. Lại dữ lại xấu. May mà đã đuổi nó đi rồi. Thôi, đừng giận nữa. Chuyện cũng lâu rồi mà. Trình Húc, Bảo Bảo của chúng ta đâu? Chó của chúng ta đâu rồi? Anh bỏ rơi Bảo Bảo rồi sao? Tôi gào lên đầy đau đớn với anh ấy. Nhưng anh ấy chẳng nghe thấy tiếng tôi. Họ cười nói vui vẻ. Ra khỏi cửa, tôi thất thần đi theo sau. Anh ấy từng nói cả đời này chỉ yêu mình tôi. Chỉ nuôi mỗi Bảo Bảo thôi. 3 năm thề non hẹn biển giờ như trò đùa. Đột nhiên trong đầu lóe lên, nhưng món đồ nhận được ở địa phủ thì ra không phải Trình Húc gửi, mà là Bảo Bảo gửi đồ ăn ngoài. Đúng vậy, địa chỉ nhận đồ ăn đều là khu gần trường đại học. Tôi vội bay đến khu đại học gần nhà. Đám đông tấp nập. Tôi bay mãi mà chẳng tìm thấy Bảo Bảo. Khi gần như tuyệt vọng, tôi nghe thấy tiếng quát, chó hư, đừng chạy. Xem tao không dạy mày một trận. 3 chàng trai đang đuổi theo một chú chó vàng gầy gò, què chân. Đó là chó của tôi. Dù nó gầy trơ xương, nhưng tôi vẫn nhận ra ngay. Cổ nó vẫn đeo vòng cổ tôi đặt làm riêng. Trên đó khắc số điện thoại của tôi. Lúc này, một cậu trai đuổi kịp, đá mạnh vào nó một cái. Nó ngã xuống đất. Cậu ta giật cốc trà sữa trong miệng nó, nhưng nó cắn chặt không buông. Xin lỗi. Nhưng mà, chó con muốn mẹ uống cốc trà sữa đầu tiên của mùa thu. Thôi bỏ đi. Con chó này cũng đáng thương. Đáng thương thì đã sao? Nó hay lấy trộm đồ ăn ở trường. Loại chó này đáng bị dạy dỗ. Chết tiệt. Cốc trà sữa tao mua cho bạn gái bị mày phá hỏng. Con không nhả ra hả?
Nói xong, cậu ta giơ chân đạp vỡ cốc trà sữa. Bảo Bảo nhìn trà sữa chảy lênh láng, thút thít đau lòng. Xin lỗi mẹ. Bảo Bảo vô dụng quá, không mang được trà sữa cho mẹ. Bảo Bảo, mẹ không cần trà sữa. Mẹ chỉ muốn con sống thật tốt. Tôi bay đến bên nó, ôm nó khóc nức nở. Bảo Bảo lê bước chân què, đi đến thùng rác sau trường. Vừa lục lọi, vừa lẩm bẩm một mình. Mẹ ở dưới đó không có người thân. Trời lạnh rồi, sẽ không có áo ấm mặc. Này, Đại Hoàng, mày lại tìm gì đấy? Anh em, giúp tao tìm xem có áo giày nào không? Tao muốn gửi cho mẹ tao. Còn nữa, tao không phải Đại Hoàng. Tao là Bảo Bảo. Tên do mẹ tao đặt. Tên hay quá. Chẳng yếu đuối chút nào. Hôm nay có sinh viên cho tao một hộp đồ hộp. Thật là mỹ vị nhân gian. Chẳng phải chỉ là đồ hộp sao? Ngày trước tao ăn suốt. Mày cứ khoác lác đi. Đại Hoàng, mẹ tao yêu tao lắm. Ngày trước mẹ hay cho tao ăn đồ hộp. Cả thanh gặm răng đồng khổ nữa. Còn dẫn tao đi trượt tuyết. Mũi tôi cay xe. Nước mắt không ngừng rơi. Tôi là một đứa trẻ mồ côi. Bảo Bảo là chú chó lang thang. Tôi gặp nó khi nó còn bé xíu, run rẩy vì lạnh bên thùng rác, lục lọi đồ ăn trong đó. Tôi ôm nó về căn nhà thuê nhỏ bé. Sau này tôi được thăng chức, kiếm được tiền, mua cho nó ổ chó xịn, sắm đủ loại đồ ăn vặt và đồ hộp. Đại Hoàng, tụi tao nghe hết rồi. Trên vòng cổ là số điện thoại của mẹ mày. Có người gọi thử, chẳng liên lạc được. Mẹ mày không cần mày nữa. Nói bậy, mẹ tao không bỏ tao. Mẹ chỉ đang ngủ dưới đất thôi. Thế chẳng phải đã chết sao? Mẹ sẽ sống lại mà. Bạch Tuyết công chúa cũng sống lại đấy thôi. Đó là chuyện cổ tích. Con người chết rồi không bao giờ sống lại được. Người ta bảo chó vậy đuôi mang họa cho họ. Mẹ mày bị mày mang họa, chết sao nổi. Mẹ tao thật sự bị tao mang họa chết sao? Nó cuối cùng cũng tìm được một chiếc áo bông rách trong thùng rác. Ngậm lấy, chạy về trước mộ tôi. Nó cuộn tròn trước mộ, mắt ngấn lệ. Mẹ ơi, trời lạnh rồi. Mẹ phải mặc thêm áo nhé. Mẹ, có phải con mang họa khiến mẹ chết không? Bảo Bảo không muốn mẹ chết đâu. Mẹ thật sự không tỉnh lại được sao? Mẹ ơi, tỉnh lại ôm con một cái được không? Mẹ không ở đây, bao người bắt nạt Bảo Bảo. Tôi ngồi bệt xuống đất, đau lòng khóc đến nghẹn ngào. Muốn ôm lấy nó, nhưng cơ thể tôi chỉ như làn khói. Tôi đành nhìn nó khóc xong trước mộ. Rồi lê bước chân quẩy đến chỗ để đồ ăn ngoài của trường. Vương Diệu Tổ à, đồ ăn ngoài của cậu để ở cửa rồi. Nhớ ra lấy nhé. Vương Diệu Tổ, ai cho cậu bắt nạt bạn nữ? Tao sẽ lấy công của mày. Mẹ ơi, con biết lấy trộm là không đúng. Nhưng Bảo Bảo muốn mẹ được ăn no. Nó vừa lẩm bẩm, vừa cẩn thận ngậm túi đồ ăn ngoài. Nhưng vừa định chạy, đã bị một cậu bé múm mĩm bất ngờ chặn lại. Cậu ta nhặt đá dưới đất ném vào người Bảo Bảo. Chó hư, tao sẽ dạy mày một trận.